mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục tin y tế trên website mạng y tế.vn. Chủ tịch nước mắc bệnh do virus gây hại cho máu. Trao đổi với phóng viên Dân trí, ông Nguyễn Quốc Triệu, trưởng ban bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương cho biết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang được chữa trị ở Nhật Bản là chính, nên các bác sĩ tại đây đã tuân thủ quy định của luật về giữ bí mật thông tin. Họ chỉ tiết lộ bệnh do virus gây hại cho máu. Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần vào lúc 10 giờ 05 phút sáng ngày 21 tháng 9 năm 2018. Nguồn ảnh Ngọc Diệp, Chủ tịch nước chữa bệnh bên Nhật là chính, nên tuân thủ luật pháp của họ, coi đây là bí mật riêng tư, ông Triệu nói. Trong khi đó, giáo sư, tiến sĩ Phạm Gia Khải, nguyên Chủ tịch Hội đồng chuyên môn, Cố vấn Ban bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương cho hay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang được phát hiện mắc bệnh lý máu ác tính cách đây một thời gian và đã từng đi nước ngoài điều trị. Do thế giới chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, nên chỉ có thể điều trị duy trì để lui bệnh một thời gian. Sau khi phát hiện mắc bệnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nhiều lần được đưa đi nước ngoài chữa bệnh, cụ thể là tại Nhật Bản. Tuy nhiên, thời gian gần đây, bệnh của Chủ tịch nước có dấu hiệu trở lại nặng hơn và đã được các chuyên gia trong nước và nước ngoài hội chẩn để đưa ra phác đồ điều trị. Đến chiều ngày 20 tháng 9, Chủ tịch nước trở bệnh nặng nên phải vào Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cấp cứu, sau đó rơi vào tình trạng hôn mê sâu. Mặc dù được các giáo sư, bác sĩ trong và ngoài nước hết lòng cứu chữa, nhưng Chủ tịch nước đã từ trần vào 10 giờ 05 phút sáng ngày 21 tháng 9 năm 2018. Trước khi qua đời ít ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vẫn có nhiều hoạt động đối nội, đối ngoại quan trọng. Chủ tịch nước sinh ngày 12 tháng 10 năm 1956 tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình. Trình độ chuyên môn, nghiệp vụ: tiến sĩ luật học Đại học An Ninh, học vị tiến sĩ, học hàm giáo sư lý luận chính trị, cao cấp ngoại ngữ, cao học tiếng Trung. Ông từng giữ chức Cục trưởng Tham mưu An ninh, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, rồi được bầu làm Thứ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Công an. Tháng 4 năm 2016, ông được bầu làm Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, trưởng Ban chỉ đạo Tây Nguyên, trưởng Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 14. Nguồn Thế Kha theo Dân trí. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.